Như quý bà con đã biết, chăn nuôi heo trong thời gian gần đây nhận được thuận lợi lớn từ giá cả thị trường. Giá heo luôn ở mức cao. Tuy nhiên, ngành chăn nuôi heo cũng đang gặp trở ngại rất lớn do các thiệt hại do dịch bệnh gây ra như dịch tả châu Phi, tai xanh, viêm phổi. Chính bởi vậy, công tác quản lý và phòng bệnh hiệu quả trên heo trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết. Có thể nói công tác vệ sinh là cơ sở, là nền tảng của biện pháp phòng bệnh trong chăn nuôi. Khi môi trường sống bất lợi, sẽ làm vật nuôi giảm sức đề kháng và dễ bị các tác nhân gây bệnh như vi khuẩn, virus và ký sinh trùng xâm nhập tạo ra dịch bệnh. Để phòng bệnh, ngoài biện pháp tạo môi trường sống tốt, giảm các yếu tố gây bất lợi cho vật nuôi, nâng cao được sức chống chịu và sự miễn dịch của vật nuôi, nhà chăn nuôi cũng cần phải giảm thiểu sự tiếp xúc các tác nhân gây bệnh đối với vật nuôi, từ đó sẽ hạn chế được khả năng lan truyền của dịch bệnh. Việc chăm sóc nuôi dưỡng tốt và vệ sinh phòng bệnh là những yếu tố quan trọng hàng đầu giúp người chăn nuôi có thể giảm bớt thiệt hại kinh tế do dịch bệnh gây ra. Dịch bệnh có thể lan truyền bằng nhiều con đường khác nhau. Khi hiểu rõ tính chất lây lan của từng loại mầm bệnh, chúng ta sẽ chủ động hơn trong công tác vệ sinh phòng dịch, đạt hiệu quả hơn. Làm vệ sinh và khử trùng là giải pháp khống chế dịch bệnh một cách hiệu quả nhất. Trong chăn nuôi heo, người chăn nuôi cần lưu ý thực hiện một số biện pháp vệ sinh và quản lý cụ thể như sau. Biện pháp vệ sinh: để chống chuồng sau mỗi đợt nuôi, nhằm giúp phá vỡ chu kỳ lây lan của dịch bệnh. Thời gian để chuồng chống từ 3 đến 4 tuần hoặc lâu hơn sẽ cho kết quả tốt hơn. Việc để chống chuồng khi kết hợp với làm vệ sinh và khử trùng như Belucid, Decid 400 sẽ giúp phòng bệnh rất hiệu quả. Hố sát trùng có tác dụng ngăn ngừa việc chuyển các mầm bệnh từ nơi này đến nơi khác, từ khu chăn nuôi này đến khu chăn nuôi khác. Hố sát trùng thường được đặt ở cửa đầu dãy chuồng, cổng trang trại. Chúng ta có thể sử dụng Deson Super tại các vị trí này. Vệ sinh cho nái trước khi chuyển lên chuồng nái đẻ. Làm vệ sinh nái bằng xà phòng hoặc chất sát trùng nhẹ. Thường xuyên theo dõi quan sát phát hiện heo bệnh. Khi phát hiện heo bệnh phải cách ly heo bệnh. Khi heo chết do bệnh hoặc không rõ nguyên nhân, tuyệt đối phải mang tiêu hủy hoặc chôn sâu. Biện pháp quản lý: mua heo giống khỏe mạnh từ trang trại được chứng nhận an toàn dịch bệnh, vận chuyển trên xe tải chuyên dụng đã khử trùng sạch sẽ, và phải nuôi cách ly 30 đến 60 ngày nếu an toàn mới được nhập trại. Hạn chế không cho khách tham quan chuồng trại. Khi ra vào trại, công nhân phải thay quần áo bảo hộ lao động, mang ủng cao su, đi qua phòng sát trùng, hố sát trùng trước khi vào trại. Ngăn chặn không cho động vật khác như chó, mèo, động vật gặm nhấm, chim vào khu chăn nuôi. Có kế hoạch định kỳ tẩy giun sán, phun thuốc diệt dận dẹp, ghẻ lở, ký sinh trùng ngoài ra cho đàn heo. Nuôi heo cùng lứa tuổi với mật độ nuôi phù hợp và tuân thủ áp dụng phương thức cùng vào, cùng ra nhằm hạn chế sự lây lan bệnh tật. Sử dụng thức ăn có thành phần dinh dưỡng phù hợp và được bảo quản đúng kỹ thuật. Nguồn nước uống phải cung cấp đủ, sạch, không bị nhiễm bẩn và đạt chuẩn. Dùng Deson Super để định kỳ vệ sinh hệ thống dẫn nước. Hàng ngày phải quét dọn chuồng, giữ cho chuồng luôn khô ráo, sạch sẽ. Khu vực xung quanh chuồng phải thường xuyên phát quang vệ sinh. Phun thuốc diệt ruồi, mỗi tháng một lần. Định kỳ hàng tuần phun thuốc tiêu độc sát trùng chuồng nuôi, máng ăn, uống và các dụng cụ chăn nuôi khác như cuốc, xẻng, ủng, quần áo bảo hộ. Tiêm phòng đầy đủ những bệnh đe dọa đàn heo. Tiêm phòng các bệnh chính theo quy định hiện hành: dịch tả, tụ huyết trùng, lở mồm long móng. Các bệnh khác tùy theo tình hình dịch tễ của khu vực đang chăn nuôi, giả dại, viêm phổi mà tiêm phòng cho phù hợp. Khi sử dụng kháng sinh phải tuân thủ đúng quy định về chủng loại, liều lượng, thời gian dùng thuốc. Có biện pháp xử lý chất thải như xây biogas để tránh gây ô nhiễm môi trường làm ảnh hưởng đến sức khỏe vật nuôi và cộng đồng. Việc quản lý, nuôi dưỡng thích hợp sẽ làm tăng sức chống chịu đề kháng, tránh bớt stress và giảm khả năng lan truyền dịch bệnh, giúp ích cho công tác vệ sinh, bảo vệ sức khỏe đàn heo, từ đó sẽ nâng cao hiệu quả kinh tế chăn nuôi heo. Chúc bà con chăn nuôi hiệu quả, phòng tránh tốt dịch bệnh, đạt được hiệu quả chăn nuôi tốt nhất. Xin chào và hẹn gặp lại bà con trong kỳ phát sóng lần sau.